Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ chè khoai lang nha, ba màu sắc hấp dẫn nè. Chè thì béo thơm ngon với cái độ sánh sệt cùng với dừa nạo sợi nữa. Béo ngậy luôn, ăn chè cực kỳ ngon. Dễ nấu, nhanh gọn thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Trước hết đó là mình dùng ở đây bột khoai ha. Bột khoai này thì các bạn mua cái loại có màu hay là không màu gì cũng được, thì mình ngâm vài tiếng cho nó nở mềm. Tiếp theo là mình có dừa non bào sợi sẵn và 100g bột bán nè, mình cũng ngâm nước trước nửa tiếng cho nó nở để nấu nó nhanh chín. Đường thì tùy ý thích, thêm muối vô cho đậm đà, vài cọng lá dứa nữa cho thơm chè. Nước cốt dừa mình dùng ở đây là nửa lít nè, nước cốt này đặc béo. Và sữa tươi mình dùng một gói thì tùy ý thích các bạn à. 3 củ khoai lang mình đã gọt sạch phần vỏ rồi các bạn đi luộc cho nó chín, hoặc là mình hấp chín cũng được. Rồi bây giờ sẽ cho hết vô trong thau. Tại vì cái phần này mình cần cái độ ẩm nên là mình nấu luôn cho nó nhanh chín nè. Chút xíu mình cho vào trong bột cũng phải cần có ướt ướt. Nó còn nóng thì bây giờ các bạn giã nó ra cho nó thật là mịn phần khoai, chứ đừng có để nó nguội ha, nó nguội nó sẽ cứng lắm. Tại mình dùng ở đây khoai lang Nhật nè, cái độ dẻo nó nhiều. Mình cứ giã ra tán cho nó mịn. Đây, chút xíu là nó mịn và nó dẻo lại vậy nè. Cái khoai lang này thì nó ngọt ngon. Mình có tiếp là bột năng ha. Bây giờ mình sẽ cho vô từ từ để mình trộn phần khoai. Bột năng với khoai lang thì mình thấy không có chính xác đâu, nên là các bạn cứ cho vô từ từ. Thích dai nhiều thì mình cho bột năng nhiều. Rồi cái phần nước luộc khoai hồi nãy nè mình cho vô luôn. Nếu mà bột năng nhiều thì cái nước mình sẽ cho nhiều hơn chút, tại vì nó hút nước đó. Còn bột năng ít thì các bạn cho chút xíu nước thôi. Nước này vẫn còn nóng nha. Mình cho tiếp vô vậy để cho nó kết dính. Rồi bây giờ dùng tay các bạn nhồi lên cho nó dẻo mịn ha. Có khoai lang nên là bột nó không có bị chảy đâu. Mình cứ nhồi đều, nếu có khô thì thêm chút xíu nước. Rồi bây giờ nó dẻo mịn, nó quyện lại vậy nè. Nó phải hơi mềm tay thì nấu chè nó mới ngon. Đừng có cứng quá nha. Cứng quá chút các bạn nấu chè nó sẽ hơi bị cứng đó. Nó dai nhiều quá đó. Một phần là mình sẽ chùm nó lại, giữ nguyên cái màu của khoai lang màu vàng. Rồi phần còn lại mình sẽ cho tiếp màu thực phẩm ha. Các bạn tùy ý thôi, mình dùng màu lá dứa nè, cho có màu sắc nấu chè nó cũng hấp dẫn. Còn các bạn không thích màu sắc thì mình nấu luôn cái màu khoai lang bình thường cũng được. Hoặc là mình mua cái khoai lang tím đó, mình nhồi bột nó cũng ra được cái màu tím ngon. Mình trộn 3 màu cùng với một màu khoai lang vàng nữa là 4 ha. Bây giờ rắc bột năng ra. Các bạn sẽ nhồi cái bột này trở lại, rồi cái mình xe cho nó dài dài ra để tạo hình. Bột này phải ẩm mềm và bọc nó lại để cho nó có độ ẩm, nó không có bị khô thì mình xe ra nó mới dễ. Chia nhỏ nhỏ ra để cắt cho nó nhanh nha. Đừng có cắt dài quá ha, cắt vừa vừa thôi. Nhớ phủ thêm bột năng nó sẽ không có bị dính. Còn các bạn không phủ bột năng là nó hồi nó bị dính đó. Chia nó ra nhỏ nhỏ. Còn thích cho nó hơi tròn lại thì mình xe cho nó tròn lại vậy nè. Đó, mình dò bên dưới vậy nó sẽ tròn, nó ra giống như viên ỉ vậy đó. Còn thích nó dài thì cứ để nguyên. Mình làm xong hết rồi nè. 3 màu thực phẩm cùng với một màu khoai lang tự nhiên nữa là 4 màu. Nhưng mà mình thấy hai cái màu kia nó cũng giống nhau đó. Chè khoai lang 4 màu, nhìn nó hấp dẫn con mắt hơn. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu đem đi luộc thôi. Chè này ngon lắm. Nhất là nó phải béo béo nha. Bột thì nó dẻo mềm. Nước phải sôi thì các bạn hãy thả vô, không thôi nó sẽ bị tan ra đó. Cái lớp bột nó không có xe lại. Nước này là mình nấu sôi bùng lên rồi nè, mà làm không kịp nên mình tắt bếp rồi bật bếp lên trở lại. Cho khoai vô, luộc đến khi nào mà các bạn thấy nó nổi lên trên mặt là khoai nó mới chín nha. Luộc với lửa cao cao đi để cho nó xe cái lớp mặt bột thì phần khoai này nó mới dai ngon. Mình vớt ra hết luôn ha, rồi cái thả vô trong cái thau nước để rửa lại cái phần bột cho nó đừng có bị hôi bột, cũng như là cho cái phần này nó tiếp xúc lạnh nó sẽ dai hơn. Rồi bắt tiếp nước lên, mình sẽ cho tiếp bột khoai.
lá dứa tươi vô luôn, bột bán cũng cho vô luôn nè. Khuấy đều lên cái rồi cái mình nấu nha, nấu cho nó tan, nấu cho nó sôi lên. Quay qua bên đây thì vớt cái phần bột lên luôn. Rồi các bạn cũng thả vô luôn ha. Mình nấu bột khoai sôi lên chút là thả cái phần khoai lang này vô được rồi, để cho nó chín thêm. Bột khoai và bột bán mình ngâm trước á, nên nó nhanh chín lắm. Rồi tiếp theo là cho nước cốt dừa vô sau cùng, để cho nó giữ nguyên cái độ béo. Nước cốt dừa mà béo á là chè nó mới ngon. Cho nước cốt vô là thấy hấp dẫn rồi đó. Rồi cái mình cho tiếp cái dừa sợi vô luôn. Rồi nêm đường vô ha. Đường mình dùng đây 200g, thêm muối. Các bạn có thể thử nếu thích ăn ngọt nhiều ngọt ít thì cứ gia giảm lượng đường, không có chính xác đâu. Tại vì khoai nó cũng ngọt. Đó, chè vậy là hấp dẫn lắm rồi đó. Thơm phức cái mùi lá dứa luôn á. Chè chín ngon rồi ha. Cuối cùng là một gói sữa tươi cho vô luôn. Khi mà chè chín các bạn hãy cho sữa tươi, cho sữa vô là mình tắt bếp luôn, để sữa nó thơm. Chứ các bạn nấu nữa là sữa nó sẽ bị mất cái vị béo và mùi thơm đó. Chè đã sẵn sàng, mình chuẩn bị hết các nguyên liệu cái mình nấu nhanh lắm. Sôi lên cái là chín rồi. Nêm nếm nữa là ăn được rồi, thêm nước cốt dừa, sữa tươi. Hấp dẫn quá. Chè này các bạn thấy nó đơn giản vậy thôi chứ mà ăn ngon lắm. Nó béo quá. Phải có thêm dừa non nạo sợi nữa mới ngon nha. Mình nạo xong cái mình xắt sợi ra, cho vô nó béo béo mà nó giòn giòn. Chè thì dẻo mềm, thơm phức luôn. Có khoai lang vô nó cũng có cái vị ngọt và thơm thơm á. Có lá dứa, còn không có thì cho thêm vani. Đó, hấp dẫn quá ha. Bây giờ sẽ múc ra chén. Có thể các bạn nấu đặc, mình cho nước đá lạnh vô mình ăn cũng ngon nữa. Hoặc là nấu đặc lỏng lỏng cũng được, tùy ý thích à. Mình để cho nó nguội cho nên nó sẽ hơi đặc lại một chút. Cho chút xíu mè rang nữa. Nhìn cái màu sắc nó hấp dẫn thì mình ăn nó cũng ngon miệng nha. Còn các bạn nào cử màu sắc thì mình cứ làm cái màu khoai lang cũng được. Mình thích có màu sắc nên là mình chọn luôn cái bột khoai màu nè. Bây giờ mời các bạn mình cùng thử nha. Chè khoai lang thập cẩm với nước cốt dừa. Béo ngậy thơm phức. Đó, lỏng lỏng vậy là nó ngon nè. Còn đặc quá thì cho thêm đá vô. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình. Và bấm vào góc trái video lựa chọn xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng xem sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.